영어로 했나요? 한국말로 했나요? 한글로 하려고 했는데 영어로 하는 걸 원하는 것 같아서. You speak Korean or English? I prepared in Korean. But If you use Korean, one will translate you. But if you use English, will translate you. Your choice. my choice. Yeah. In your convenience. Okay, I'll do in English. Okay. Good morning, everyone. Xin chào buổi sáng mọi người. I'm from South Korea. Tôi từ Hàn Quốc. Tôi đến từ Hàn Quốc và tôi là bác sĩ Choi Ho Sung. I'm a cosmetic surgeon, Tôi là một bác sĩ về phẫu thuật mỹ, phẫu thuật thẩm mỹ. and I'm a specialist for thread lift, filler injection, and botulinum neurotoxin injection. Và tôi chuyên về căng da mặt, tiêm filler, botox, nói chung là các thủ thuật về thẩm mỹ nội khoa. Okay. Okay. 그 뭐 있죠? Okay, let's start. Today I would like to talk about tips for safe and effective video thread lifting. Và hôm nay tôi xin trình bày cái chủ đề là những tips để thực hiện thủ thuật căng chỉ an toàn và hiệu quả. And using a portable ultrasonographic imaging during thread lifting. Sử dụng ứng dụng cái siêu âm vào trong cái thủ thuật căng chỉ này để đạt hiệu quả tốt nhất. And how to naturally rejuvenate the face using two kinds of threads. Và cách để làm trẻ hóa toàn mặt sử dụng chỉ N-Corp và N-Fix phối hợp với nhau. About the anatomy, Professor Kim has already nicely gave his speech, so I will skip this one. Về các điểm giải phẫu thì bởi vì giáo sư Kim đã trình bày khá là rõ cụ thể nên tôi xin bỏ qua cái phần này. I will mention one thing. We should be very careful about the superficial temperature because this area usually we make entry points. Và tôi muốn nhắc lại là các bạn nên cẩn thận khi căng chỉ, đó là cố gắng tránh cái động mạch thái dương nông, bởi vì đây là cái vùng mà chúng ta thường tạo cái điểm vào chỉ. And also there is a facial nerve. There's temporal branches of facial nerve. We should be also careful. Và chúng ta cũng nên chú ý tránh cái nhánh thái dương của động mạch mặt, của thần kinh mặt. Xin lỗi các bạn. And as Professor Kim mentioned, there is a parotid gland and also submandibular gland should be avoided to damage. Và các bạn thấy thì cả cái tuyến mang tai và những cái tuyến dưới hàm chúng ta cũng nên cố gắng tránh trong cái thủ thuật căng chỉ này, tránh làm tổn thương trong thủ thuật căng chỉ này. And I would like to introduce a small, very useful ultrasound device. Và tôi muốn giới thiệu về một cái thiết bị siêu âm rất là nhỏ gọn và hữu ích. Đó là thiết bị SONOFINDER. The name is SONOFINDER. It can be connected to any devices such as mobile phone or tablet. Và thiết bị này có thể được kết nối với bất kỳ một thiết bị di động nào, ví dụ như điện thoại thông minh hay là máy tính bảng. And it is connected via Wi-Fi. Và nó kết nối thông qua sóng Wi-Fi, nhưng tức là không cần dây nhợ gì cả, không vướng. And this is a photo that I'm doing. I'm using SONOFINDER before injecting a filler injection. Và đây là hình ảnh mà tôi đang sử dụng cái thiết bị SONOFINDER này để khảo sát trước khi tiêm filler vào vùng trán.
And one thing I want to emphasize is during imaging using SONOFINDER, we should put the enough thick gel. Thick gel. Và quan trọng tôi muốn nhắc là khi mà các bạn thực hiện khảo sát cái thiết bị SONOFINDER này, chúng ta cần bù gen trên siêu âm đủ để cho cái hình ảnh rõ nhất. Because if we put too small amount of gel and and if we press too much, then the structure will be depressed, so we cannot see clearly. Nếu mà các bạn bỏ quá ít gel dẫn sóng siêu âm của các bạn thì các bạn sẽ phải ấn cái thiết bị siêu âm mạnh hơn để có thể có hình ảnh rõ. Thì như thế các bạn sẽ làm di lệch những cấu trúc dưới hình ảnh siêu âm. So usually I put enough amount of gel, and I don't press too much. I just contact the gel. Và bình thường thì tôi sẽ đặt lên một cái lượng vừa đủ gel và sau đó đặt nhẹ cái đầu dò siêu âm lên. Và như thế tôi sẽ không có ấn quá nhiều lực lên trên cái vùng tim. You see, with pressure, without pressure, we can see more vasculatures when we don't press. Và nhờ cái chuyện mà không ấn như thế, chúng ta có thể thấy rõ hơn các cấu trúc mạch máu ở cái vùng đang được siêu âm. And this part I will skip because Professor Kim has already clearly mentioned. Ở cái phần này thì tôi xin bỏ qua bởi vì giáo sư Kim đã trình bày khá là kỹ trong bài giảng của ông. We can see the cannula. Bạn có thể thấy được cái đầu kim ha dưới hình ảnh siêu âm. And I'm inserting a thread, a monofilament thread. Và đây là hình ảnh mà tôi đang đi chỉ mono, và các bạn thấy được cái đầu kim của chỉ mono dưới hình ảnh siêu âm. It's although it's very small and it's very cheap compared to the high resonance ultrasound device, but we can see quite clearly inside. Dù đây là một cái thiết bị nhỏ gọn và rẻ hơn rất nhiều so với những cái máy siêu âm xuyên chuyên dụng lớn có giá rất cao, thì các bạn vẫn có thể thấy rõ được những cái hình ảnh cấu trúc giải phẫu và nhìn ảnh rõ được cái kim. Now I'll move on to threads. Và bây giờ chúng ta xin đi tới phần về các loại chỉ. Anchor multi and fix. Chỉ anchor multi và chỉ fix. Before talking about the threads, let me explain about the aging process. Trước khi nói về phần chỉ thì tôi xin muốn nói về cái quá trình lão hóa. As we all know, during aging, there's two main process. Trong quá trình lão hóa thì nó sẽ có hai cái quá trình chính nha các bạn. Volume loss and skin sagging. Đó là suy giảm thể tích của các vùng trên khuôn mặt và sa trễ của da, sự chảy xuống của da. As a result, we lose collagen. Và kết quả là chúng ta mất dần những cái mô collagen ở trong da. And finally, skin laxity increases. Và cái độ trùng nhão của da tăng lên. And the skin becomes loose, and finally the facial sagging happens. Và da trở nên kiểu nhão và chảy xệ xuống. Like this photo, if we lift the sagged skin, như hình ảnh này, khi chúng ta cố gắng kéo căng những cái da bị chảy xệ, there will be probably some skin fold. Các bạn thấy được sẽ có, chắc chắn là khi kéo giãn ra như thế thì các bạn sẽ thấy những cái nếp gấp da, cái phần da thường. So we should differentiate thread lift from facelift surgery. Chúng ta cần phải phân biệt được cái thủ thuật căng da mặt phẫu thuật với thủ thuật căng da mặt chỉ. Thread lift is just superficial fat repositioning. Chuyện về cái thủ thuật căng da mặt chỉ thực ra nó chỉ là chuyển vị cái lớp mỡ nông của dưới da. And skin tightening by skin tissue support. Và làm săn chắc da một phần bởi vì tạo thêm cái sự nâng đỡ cho da nhờ những sợi chỉ. However, smash lifting surgery is skin tightening and
leg skin removal. Còn đối với phẫu thuật căng da mặt á, thì chúng ta sẽ phẫu thuật dựa trên cái mảng smart và làm căng da mặt ra một phần bởi vì chuyện cắt bỏ cái phần da thừa đã bị trùng. What I want to say is if we lift too much with using thread, Nếu mà chúng ta căng quá nhiều sử dụng chỉ, then we can create these folds. và nếu mà thì chúng ta có tạo ra những cái nếp gấp da như thế này. So by using thread lifting procedures, the final goal is skin tightening and reshaping, not lifting. Bởi vậy nên căng da mặt bằng chỉ thiệt ra là chúng ta đang căng da và làm săn chắc da hơn là việc là cố gắng kéo căng cái da từ phía trong. So we are using a lot of threads, which is bidirectional type. Chúng ta đã từng sử dụng rất nhiều chỉ khác nhau, có cái cấu trúc chỉ, có cấu trúc gai hai chiều như các bạn thấy như này. It's just like a big 집게. Nó giống như các bạn dùng một cái kẹp lớn gì đấy. But if we use multi-bidirectional type, Nhưng nếu chúng ta chuyển qua sử dụng cái chỉ gai đa hướng như thế này, it's just like sharing the volume by 3 small 집게. thì giống như là chúng ta đang chia sẻ, giống như chúng ta đang chia nhỏ những cái lực căng và những cái thể tích da ra, giống như đang kẹp nhiều cái kẹp nhỏ, chứ không phải kẹp một kẹp lớn. So we can imagine that compared to this one will provide more natural result. Và khi mà so sánh giữa cái chuyện mà sử dụng giống như là đang sử dụng chỉ như một cái kẹp lớn hoặc là so với cái chuyện chia thành nhiều cái kẹp nhỏ, thì rõ ràng cái chuyện chia thành nhiều kẹp nhỏ sẽ đem đến kết quả nhìn tự nhiên hơn. And finally, we are also using fixed type thread. Và cuối cùng thì chúng tôi sử dụng tới cái cấu trúc chỉ fix như thế này. It's just like this long forceps. Cái cấu trúc này nó dần giống như là một cái cây forceps dài. Or we can compare with the crocodile. Chúng ta có thể so sánh nó với miệng của con cá sấu vậy. So, in my opinion, Trong ý kiến của tôi, compared to bidirectional type, khi so sánh với chỉ có gai hai chiều, these two types are much more physiological and better materials. Thì cái cấu trúc chỉ sử dụng gai đa chiều hoặc là cấu trúc chỉ gai khắc vô như thế này, nó sẽ giúp đạt được cái kết quả nhìn tự nhiên và không bị giả. This is encode, this is enfix. Và đây là chỉ, phía trên là chỉ encode, còn phía dưới là chỉ enfix. Endfinders are producing many high quality threads. Endfinder đang sản xuất rất nhiều chỉ có chất lượng cao như thế này. I love to use all of them. Dù tôi thích sử dụng tất cả các loại chỉ ở đây. But recently I'm using mostly these two types of threads. Nhưng gần đây thì tôi sử dụng chủ yếu hai loại chỉ này là encode multi và enfix. Okay, now I will explain about these two products. Và bây giờ tôi xin giải thích về hai sản phẩm này. As I already mentioned, encode multi has these multi-bidirectional types of codes. Thì cái chỉ encode multi này nó sẽ có các gai được đảo chiều. Nó không còn hai hướng nữa mà nó sẽ có những cái đoạn hướng này và đổ qua hướng kia. We also call codes in zigzag pattern. Chúng tôi còn gọi đây là cái kiểu phân bố gai zigzag. So why this pattern is better than this bidirectional Thì pattern? tại sao cái kiểu phân bố gai zigzag này nó tốt hơn so với phân bố gai hai chiều? It's just like a small 3 집게.
Nó giống như là chuyện chúng ta sử dụng cái kẹp lớn hay là chia thành những cái kẹp nhỏ đó các bạn. Usually, when we put a simple bidirectional cork thread, Khi chúng ta đặt một cái sợi chỉ có gai hai chiều vào, the volume is concentrated in the middle of the thread. thì nó sẽ có xu hướng kéo những cái mô hai bên dồn về chính giữa. However, when we use N-cork multi, Và khi chúng ta chuyển qua sử dụng cái chỉ N-cork multi này, this volume is shared by three areas. thì thể tích mô sẽ được chia đều dọc theo thân chỉ. So, we can create even skin surface after thread insertion. Nhờ đó mà chúng ta có thể tạo được một bề mặt da bằng phẳng hơn sau khi thực hiện thủ thuật căn chỉ, nó không có bị nhíu. Very natural result. Và đạt được một kết quả hết sức tự nhiên. But it's as strong as bidirectional type. Nhưng vẫn đạt được cái lực kéo căng tốt như so với chỉ gai hai chiều. I mean, strong tensile strength. Có nghĩa là ý tôi là cái lực căng á, đạt được cái lực căng á. We can see that there is a severe skin fold after insertion of bidirectional cork thread. Như các bạn thấy là khi mà thử nghiệm trên chuột, các bạn thấy được tạo ra những cái nếp nhăn da rất là nghiêm trọng khi mà đặt cái sợi chỉ có gai hai chiều But ở dưới da chuột. after insertion of N-cork multi, the wrinkles are almost there's no wrinkles, no folds of skin. Nhưng khi so sánh với cái chỉ N-cork multi được đặt dưới da của chuột thì các bạn có thể thấy hầu như nó không có một cái nếp nhăn hay vết nhíu nào cả. I will explain more in detail. Tôi xin giải thích cụ thể hơn. There are three short bidirectional cork. Nó có 3 kiểu gai. Yes. But I think a little more differently. Nhưng mà tôi xin suy nghĩ hơi khác một chút. Đây là những cái đơn vị chỉ. This composition could be another unit. Thì hai cái chiều gai như thế này nó sẽ hợp lại thành một cái đơn vị ở trên cái thân chỉ. So, assuming that this is one unit, thì đây là một cái đơn vị, mình thấy. It's just like climbing a cliff. Nó giống như chúng ta đang trèo lên trên cái vách. This part corresponds to lifting area. Thì cái phần này nó giống như là chúng ta đang bám tay vào để nâng lên. Because it will lift up the tissue. Bởi vì nó sẽ có chức năng là nâng cái mô lên. The direction will be like this. So insertion and lifting. Và cái chiều nó sẽ thấy, như các bạn thấy là đi từ dưới lên, tức là một phía bên là đưa vào, cái chiều đi vào, một cái chiều kéo. At the same time, this part will fix the tissue. Và cái phần này thì nó sẽ có tác dụng là neo vào trong mô. As a result, this unit can create a very powerful fixing and lifting action. Và như vậy thì một cái đơn vị trên thân chỉ như thế này nó sẽ vừa đạt được hai cái hiệu quả là vừa neo và vừa kéo mô. So this is a whole N-cork multi-thread. Đây là một cái cọng chỉ và N-cork multi đầy đủ, thì các bạn thấy chia nhỏ ra. There are two units. Nó sẽ có hai đơn vị vừa neo vừa kéo như thế này. And apart from these two units, there is one small bidirectional. Và phía ngoài của hai cái unit này, hai cái đơn vị này thì các bạn thấy được hai cái nhóm gai chia thành hai chiều như thế. That's why I call this N-cork multi a hybrid cork thread. Hybrid, two functions. Bởi vậy tôi có thể gọi được là cái chỉ N-cork multi này là chỉ đạt chức năng, tức là vừa nâng vừa kéo trên suốt thân chỉ. And clinically, if we put unidirectional cork thread, then the sac volume will be lifted up to the upper part of the thread.
Và khi bây giờ chúng ta thử khi đặt một cái cọng chỉ nó có một chiều gai như thế thì cái mô sẽ được kéo theo ngược chiều cọng chỉ đi lên. Các bạn thấy như này, ngược chiều gai. Very powerful lifting, but the problem is the face would be more wider and larger. Nhưng mà khi chúng ta đặt cái cọng chỉ chỉ có một chiều gai như thế này á, thì nó sẽ dồn mô ra phía bên ngoài quá nhiều, làm khuôn mặt trông to hơn. And if you use just simple bidirectional cold thread, nhưng nếu chúng ta sử dụng cái chỉ gai có hai chiều như trên, the volume will be gathered in the center of the thread. Thì mô nó sẽ bị dồn vào cái chính giữa trung tâm của sợi chỉ như các bạn thấy, do lực. The problem is when we lift for the mid face, then the volume will be created on the cheekbone. Khi mà chúng ta đặt khi chúng ta căng da mặt như thế, do cái vấn đề này nên khi chúng ta căng da mặt thì mô nó sẽ bị dồn vào chính giữa mặt. Ở đây chính xác nó là vùng má giữa. And then we will make sometimes very wide cheekbone result. Và sẽ gây ra một cái kết quả là cái vùng gò má bỗng nhiên trông rộng hơn, làm khiến cho khuôn mặt trông to hơn. But Hancock multi will share the volume, not upper or in the midline, just whole area. Nhưng khi sử dụng chỉ Hancock multi thì những cái thể tích mô sẽ được chia đều dọc theo thân chỉ. So Hancock multi can create a very natural and natural result. Và nhờ như thế mà chỉ Hancock multi đem lại một cái kết quả trông hết sức tự nhiên, nó không có bị nhíu da, không bị dồn mô. And one more strong point of Hancock multi. Và một cái điểm mạnh khác của chỉ Hancock multi. Even though the thread is broken, và ngay cả khi chỉ bị đứt gãy, tức là bị mục, this unit is still working. Thì những cái đơn vị chỉ như thế này nó vẫn tiếp tục hoạt động. So there will be no or less relapse. Just after 1 or 2 months, the skin sagging is already come back. Và nó sẽ giúp kéo dài thêm cái hiệu quả nâng đỡ mô của chỉ, cho dù chỉ đã bị mục, cái da nó sẽ không bị tụt xuống quá nhanh chỉ 1-2 tháng sau. To summarize Hancock multi's strong points. Để tổng kết lại thì cái chỉ Hancock multi nó có cái điểm neo rất là chắc. Since it provides very secure lifting, that means there's no early relapse. And finally, it can provide long-lasting results. Và nhờ vào cái khả năng lifting tốt hơn và nhờ những cái đơn vị chỉ như thế mà nó giữ được cái kết quả, nó lưu giữ được lâu hơn và chậm bị xệ lại hơn. And even though it is broken, the thread will not be migrate. Và cho dù cái sợi chỉ đã bị mục và đứt thành những cái mảnh nhỏ thì cái sợi chỉ, những cái mảnh chỉ đó nó cũng sẽ không có di chuyển vào cái vùng mô khác. Cấu trúc gai. And since the lifting point is divided into 3 points. Và do là cái mô mà được nâng lên, được chia đều, cái thể tích được chia đều lên thành 3 điểm trên thân chỉ. Patients feel less discomfort after insertion. Thì khách hàng sẽ không có cảm giác quá khó chịu sau khi chúng ta thực hiện lô căng chỉ này. So these strong points, besides these strong points, the most strong point that I think is the natural outcomes. Và cái điểm mạnh mà tôi thấy tốt nhất của cái chỉ Hancock multi này đó là đem lại một cái kết quả hết sức tự nhiên. Okay, let's move on to N-fix. Chúng ta đến với chỉ N-fix. N-fix is a fixed type thread. N-fix nó có cấu trúc fix, nó là cái sợi chỉ fix, tức là or inner cog thread inside. The cog is inside. Và những cái gai nó sẽ nằm bên trong của thân chỉ. So usually when we want to use this kind of thread, we need a wider or larger thickness of the cannula. Và như các bạn thấy, đối với cái cấu trúc mà cái chỉ nó cắt cái gai vô truyền thống thì chúng ta sẽ cần một cái cây cannula lớn hơn để có thể nhét vừa được chỉ, do cái gai nó nổi ra ngoài. However, we can use thicker thread
as and fix using the same cannula. Nhưng khi chuyển qua cái cấu trúc chỉ cắt cái gai âm vào trong thân chỉ như N-fix thì với cùng một cái kích cỡ cannula như cái chỉ kia thì cái thân chỉ nó sẽ to hơn hẳn. That's why it has very strong tensile strength. Nhờ vào đó mà với cùng cái kích cỡ cannula đó thì cọng chỉ lớn hơn thì nó sẽ chịu lực được tốt hơn nhiều. And during manufacturing, Trong quá trình sản xuất của N-fix, there's no heating or chemical alteration. thì hãng không sản xuất nó dưới dạng là đốt nhiệt mà sẽ là cắt vào trong cơ học. So it has quite high durability. Chính vì thế mà cái cấu trúc tổng thể vật liệu làm chỉ nó sẽ không bị ảnh hưởng nên nó sẽ bền bỉ hơn. Although N-fix has less lifting effect, but only fixing effect. Chỉ N-fix thì nó cái tác dụng của nó không phải là kéo lên quá mạnh nhưng mà nó sẽ có tác dụng mạnh trong cái chuyện là neo giữ mô nông và mô song. When used in combination with other cork threads, Khi sử dụng kết hợp với các loại chỉ gai khác, it can provide a very strong support and the duration of defect. thì chúng ta sẽ tạo nên một cái sự hỗ trợ mô ở phía sau tốt hơn rất nhiều sử dụng chỉ là sử dụng cái chỉ có cái chiều kéo. So the most suitable indications of N-fix is in my opinion, when using when we want to lift the skin tissue, but the skin tissue is quite thick and dense because of fibrotic change. Một cái chỉ định mà tôi nghĩ là cực kỳ thích hợp đối với chị N-fix đó là khi bạn đang muốn kéo căng cái phần da mặt bị chảy xệ, nhưng mà trong đó thì cái phía dưới da nó có quá nhiều hồ sơ do những khi khách hàng dùng những phương pháp thẩm mỹ khác. Sometimes patients have very thick skin, not thick skin, hard skin because patients got already many times of procedures. Như thì các bạn thấy thì đôi khi các bạn sẽ gặp những cái khách hàng đó là có cái phần da khá là sơ dai khi mà đi tiêm vào, rồi do khách hàng đã quá làm việc những thủ thuật khác, ví dụ như hay phu. But it has a very powerful strength, tensile strength, so we can use this N-fix when treating these kinds of Nhưng patients. bởi vì cái chị N-fix này nó có khả năng chịu lực cực kỳ tốt cho nên nó hoàn toàn thích hợp, nó hoàn toàn có thể sử dụng được đối với những cái khách hàng mà có làn da sơ dai ở dưới quá nhiều. Because many Asian patients have very thick skin and hypertrophic skin compared to Caucasians. Bởi vì rất nhiều khách hàng người châu Á có cái phần da của phần má dưới chảy xệ và kiểu bị giãn ra nhiều. Okay, so I will talk about a combined use, clinical use of both threads. Và bây giờ tôi sẽ nói về cái cách sử dụng phối hợp giữa hai loại chỉ này, N-fix và N-fix. Conventional pattern design for mid and lower facelifting is this one. Đây là cái thiết kế đường chỉ mà truyền thống thì chúng ta sử dụng kết hợp giữa hai loại chỉ này. The blue color means N-cork multi and the red color means N-fix. Màu xanh là cho chị có multi và màu đỏ là chị N-fix. It's not just it's not an absolute guideline, but it's just my personal preference, so you can refer it. Đây không phải là cái cách hướng dẫn chung mà tất cả mọi người phải tuân theo, mà đây là cái cách đi chỉ ưa thích của tôi. I'll show you a short video using not only these two threads, but I combined all portfolio of SONOFINDER products. Đây là một cái clip mà tôi đi chỉ cho khách mà không chỉ sử dụng cái chị N-cork multi và N-fix mà sẽ kết hợp thêm với chị N-scaffold có dụng làm đầy của SONOFINDER. This is N-cork multi, 21G, 10 centimeters length. So after insertion, when we remove the cannula, we should lift the skin tissue, skin.
khi mà chúng ta rút ngược cái cây cannula ra, rút bỏ cái cây cannula ra thì chúng ta nên dùng bàn tay để kéo cái da And như thế này. And both threads have fixing powers. So when doing procedure, I try to make the patient position not only supine, also a little bit extended. Và giờ do là cái cấu trúc chỉ này nó khá là mạnh, khi mà chúng tôi thực hiện phẫu thuật á, thì không chỉ đề nghị khách hàng nằm ngửa mà tôi sẽ cộng hơi cho khách hàng nằm nghiêng đầu xuống để cho cái mô nó chảy lên trên. And then the sac tissue will be lifted automatically. Và nhờ cái vị trí, cái tư thế nằm như thế mà những cái phần da chảy xệ nó sẽ tự động chảy lên phía trên, tự động căng ra. And what I have to do is just only fixing the situation. Và với tư thế nằm như thế thì công việc của tôi chỉ là đặt cái sợi chỉ để tạo những cái lực neo, cái mô nông và mô sâu. And I'm inserting for the lift the low face. Và đây là khi mà tôi đặt sợi chỉ để nâng cái phần da của mặt dưới, mặt. And you should be careful not to damage the parotid gland. Và bạn nên cẩn thận khi làm ở vùng này, tránh làm tổn thương cái tuyến mang tai. The cannula should be very superficially located. Đường đi của cannula nên đặt khá nông. When cutting, you don't need to pull the thread too much. Trong khi mà cắt chỉ, bạn không cần phải siết sợi chỉ quá nhiều. Rather, I push the skin tissue. Mặc dù là tôi có đẩy cái da xuống một chút. And just cut. Tôi đẩy sợi da xuống một chút và cắt thôi, không cần phải siết chỉ quá nhiều. Okay, this is another type of thread. So I will skip this one. 넘어갈까요? Next slide, please. Because the time is limited. So it's just immediate after photo. Đây là hình ảnh kết quả sau khi tôi thực hiện trang chỉ. 이걸로 하면 되는구나. So the last. This is my last part. Which is the most suitable indications for when combining two types of threads? Đâu là chỉ định phù hợp cho việc chúng ta sẽ phối hợp hai loại chỉ với nhau? I think these three indications are the most suitable indication for combining two threads. Thì tôi nghĩ rằng ba cái chỉ định này trên hình mà các bạn đang thấy chính là ba chỉ định phù hợp khi chúng ta phối hợp hai loại chỉ. Anh có một tỷ lệ fix. First, eyebrow lifting. Đây là nâng cung mày. You know, this area has only a small surface, usually less than 10 centimeters. Thì cái vùng này có cái chiều cao khá là ngắn, chỉ đâu đó khoảng 10 cm. So putting bidirectional threads, then we cannot insert the whole thread of the bidirectional coax thread. Do đó, do cái chiều cao của cái vùng này khá là ngắn nên chúng ta sẽ không thể đẩy hết cái sợi chỉ vào. However, if you use these two threads, especially the short threads, Vậy thì hãng có làm ra cái kích thước sợi chỉ nó phù hợp để đặt cái vùng này có chiều dài là 60 mm như các bạn thấy. You can create a more natural and effective eyebrow lifting effect. Bạn có thể tạo ra cái hiệu ứng nâng cái cung mày thì nó tự nhiên hơn. Another short video about eyebrow lifting. Đây là hình ảnh mà tôi thực hiện phẫu thuật nâng cung mày bằng chỉ. In general, we should focus on the lateral part of the eyebrow. Chúng ta nên tập trung vào cái vùng phía ngoài so với con mắt. Because usually patients want eyebrow, a shape of eyebrow like this. Bởi vì đa số khách hàng sẽ mong muốn có cái hình khuôn mặt như thế này, hơi xớt lên. And usually I use tumescent before inserting threads. Và thông thường thì tôi sẽ sử dụng cái kỹ thuật tê ngấm trước khi đặt chỉ, trước khi tiến hành đặt chỉ. It's not only it less the pain, but also it can avoid any bleeding or bruising.
Nó không chỉ làm giảm đau cực kỳ hiệu quả mà nó sẽ còn làm giảm chảy máu nữa các bạn. I use an owl to make a skin puncture. Tôi sử dụng cái cây dù để tạo ra những cái lỗ vào kim. And I'm inserting the Enfix multi, Enfix. Và tôi đây là khi mà tôi đang đặt cái sợi chỉ Enfix multi, Enfix multi. And you can also use the entry points just underneath the eyebrow. Và bạn có thể sử dụng cái điểm đầu tiên nằm ngay phía dưới cung mày. Because and then you can use the longer surface, longer distance. Và khi mà đặt như thế thì cái khoảng cách nó sẽ dài ra hơn. In this part, you should be very careful because there are a lot of vessels. Ở ngay vùng này chúng ta cần nên cực kỳ cẩn thận đi nhẹ nhàng bởi vì vùng này có rất nhiều mạch máu lớn. Now I'm inserting Hancock multi. Bây giờ tôi đang đặt sợi chỉ Hancock multi vào. For the lateral part, I prefer to use Hancock multi, and for the more medial part, I use Enfix multi. Đối với cái vùng phía ngoài, nằm phía ngoài hơn thì tôi sẽ thường sử dụng chỉ Hancock multi, nhưng khi mà đi vào cái vùng phía trong hơn thì tôi thích sử dụng chỉ Enfix. This technique is to lift the lateral, not eyebrow, but lateral canthus. Cái cây dù này là tôi đang sử dụng để nâng cái khóe mắt ngoài lên các bạn. So if a patient want a foci lifting, nên nếu trong trường hợp mà khách hàng mong muốn có mắt hơi xếch, use another entry point. Thì kỹ thuật này sẽ được áp dụng, mà tôi đang sử dụng một cái điểm vào kim khác. And inserting end scaffold, one or two end scaffold, just along the upper margin of the eyebrow. Và tôi còn đặt thêm 1 tới 2 sợi scaffold theo nằm ngay phía dưới của cung mày để tạo khả năng độ. It can help lift the eyebrow. Nên chúng ta sẽ có khả năng tăng thêm lực lượng, thêm khả năng độ để cung mày lên cao thêm. 다음으로 넘어가 주세요. Next slide, please. Okay. After 1 month, the eyebrow is still lifted compared to before. Và khi đánh giá lại 1 tháng sau thì các bạn có thể thấy là cung mày vẫn được nâng lên so với trước đó, không bị chảy xuống. And the second part is mid-face contouring. Và phần thứ hai là chúng ta sẽ nói về căng từ cái phần giữa mặt. Since most Asians have wider cheekbone, so I try to use the vector more vertical than horizontal. Và đối với người châu Á thì khuôn mặt của họ sẽ rộng hơn, cho nên tôi cố gắng sử dụng cái vector nâng nó sẽ dọc hơn chứ không đi quá ngang. So using only this entry point, we can make a wider cheekbone, wider face after treatment. Nếu mà chỉ sử dụng cái điểm vào kim như thế này thì chúng ta sẽ làm cho khuôn mặt sẽ trông to hơn, trông bề ngang hơn sau khi thực hiện căn trị. But if you use this entry point, nhưng nếu chúng ta sử dụng cái điểm vào kim we can compensate the vector. Chúng ta có thể thay đổi cái vector nâng. This is very useful design. Và đây là một cái thiết kế đường chỉ cực kỳ hữu ích trong chuyện xử lý những khuôn mặt quá bề ngang. So, although we are targeting the nasolabial fold, chúng ta đang nhắm vào cái vùng rãnh cười. Actually, there is some superior part of the jaw fat is also sagged. Và các bạn có thể thấy là một số cái phần mỡ mà ở vùng mỡ râu, vùng hàm dưới cũng đang chảy xệ. So, the target will be the nasolabial fold and superior jaw fat pad. Và cái mục tiêu, cái phần mỡ mục tiêu mà chúng ta sẽ kéo nó lên chính là cái vùng mỡ của rãnh đuôi má, phía trên rãnh đuôi má và vùng mỡ nông. So, inserting from this entry point, we can reposition these fats more vertically. Và khi mà chọn cái điểm vào kim nằm ở phía bên ngoài của khóe mắt đó thì chúng ta sẽ giúp nâng được những cái mỡ này lên theo cái đường dọc hơn. And the third part is the jawline lifting. Và phần thứ ba thì tôi nói về kéo căng cái phần da.
vùng trâu, vùng hàm It's very similar situation with the forehead. nó khá là eyebrow. giống với khi mà chúng ta đang căng cái vùng da trên trán, The distance is not enough, nhưng mà độ dài chỉ thì sẽ không đủ. so multi-directional or fixed type is much beneficial and useful. Do đó thì chúng ta sẽ thay đổi cái chiều dài kim tùy vào. I use these two entry points most common. Tôi sử dụng hai cái điểm vào kim như thế này. I put 3 to 4 threads per entry point. Tôi sẽ đặt khoảng 3 đến 4 sợi chỉ. Usually, mỗi điểm vào. at the center, I use Anchor multi, and for the side, I try to use and fix. Thì hai sợi chính giữa thì tôi thường sử dụng cái chỉ Anchor multi, còn hai sợi hai bên thì tôi sẽ sử dụng chỉ fix. So using this technique, we can create a very well-defined jawline. Khi sử dụng kỹ thuật này, And chúng ta tạo cái đường jawline nó nhìn. And you can also lift the submental area. Và bạn cũng có thể nâng luôn cả cái phần mở dưới sườn yếu. So this is my conclusion. These days, patients' age are quite young. Not in the past, maybe usual patients were used to be more than 60 of age. Thì tôi muốn kết luận lại đó là ở thời hiện tại thì do áp lực cuộc sống mà bệnh nhân khách hàng sẽ có xu hướng lão hóa nhanh hơn, sớm hơn so với trong quá khứ. Trong quá khứ thì họ thường xuất hiện cái dấu hiệu lão hóa trẻ hơn. But recently, even late 20s patients, they are visiting my clinic. Ngay cả ở kênh clinic của tôi thì có những khách hàng chỉ mới hơn 20 đã đến. For them, it's not necessary to lift their face. Đối với họ thì không thực sự cái chuyện mà căng da mặt nó không cần thiết. We only have to tighten and reshape their faces. Đối với những khách hàng này thì chúng tôi chỉ làm cho khuôn mặt cố gắng làm trở nên gọn gàng hơn, làm cho trông săn chắc hơn. So those threads that are usually concentrated on lifting effect. Thì những cái sợi chỉ này nó sẽ thông thường những loại sợi chỉ cổ điển nó sẽ tập trung vào cái khả năng nâng cơ nhiều hơn, kéo căng nhiều hơn. They are not optimal for young patients. Và nó không được thiết kế để phù hợp cho những khách hàng trẻ. So even though we don't use cork threads, we can create a very nice facial rejuvenation. Và khi chúng ta sử dụng cái chỉ căng khóc này thì có thể tạo ra được một cái hiệu quả nó nhìn nó tự nhiên hơn, không bị kéo căng quá mức. So this is my conclusion. Ultrasonographic imaging is very useful, and we can not only use it as during procedure, but we can also use it as a evaluation before treatment. Và tôi muốn kết luận thì khi mà ứng dụng hình ảnh siêu âm vào trong thủ thuật căng chỉ thì nó không chỉ là cái thủ thuật, cái công cụ để dẫn đường chỉ mà chúng ta cần sử dụng nó để đánh giá trước khi thực hiện thủ thuật. So I think we should be get used to it Chúng ta nên in the near future. Và trong tương lai thì chúng ta nên tập sử dụng siêu âm And để ứng dụng nó vào thủ thuật an toàn. And these days, multi-directional cork threads or fixed type cork threads are the trend. Và trong tương lai thì tôi nghĩ rằng chỉ N-cork có cả đa chiều, chỉ N-fix nó sẽ trở thành một cái xu hướng trong tương lai trong căng da mặt, hỗ trợ da mặt. Because patients no longer want a drastic change or a radical change after thread insertion. Bởi vì khách hàng sẽ không còn muốn cái sự thay đổi nó quá nhiều, tức là trở nên quá lớn, quá rõ ràng sau mỗi lần này thủ thuật. They just want a subtle change but very natural. Họ sẽ muốn cái sự thay đổi trong nó tự nhiên hơn và nhẹ nhàng hơn. So I think N-cork multi and N-fix will be the main threads in the near future. Và như vậy thì tôi nghĩ rằng chỉ N-cork multi và chỉ N-fix sẽ thành những cái loại chỉ được sử dụng phổ biến trong tương lai. Okay, this is for my lecture today. Thank you. Và đây là phần trình bày của tôi cho hôm nay. Xin cảm ơn các bạn.